Mỗi ngày trước khi ngủ, ba tôi đều phải ngậm đầu con rùa mới có thể chìm vào giấc ngủ. Nhưng sau 7749 ngày, con rùa bị hút khô đến mức chỉ còn lại cái xác. Không còn con rùa làm bạn, ba tôi trở nên khó ngủ vô cùng. Ông đành phải bắt về nào là chăn, trồn vàng, nhím, hồ ly, chuột và đặt cạnh giường để thử thay thế. Ông hy vọng những con vật này có thể giúp ông ngủ ngon, giống như con rùa trước đây. Nhưng chỉ trong vài ngày, chúng đều bị ông làm cho sùi bọt mép mà chết. Cho đến một hôm nọ, khi ông đang ở bên bờ long đàm, thì bất ngờ nhìn thấy một sinh vật kỳ lạ, toàn thân phủ đầy vảy. Thế nhưng, khi ông vừa đưa tay định bắt nó, đột nhiên ông bị sinh vật ấy kéo thẳng xuống nước. Lạ kỳ hơn là, khi ông nội tôi biết chuyện này, thay vì xuống cứu, thì ông lại làm một lễ cúng giết heo, cắt cổ dê, rồi thả tất cả, cùng những tấm lụa thêu rồng phượng, xuống long đàm. Thật kỳ lạ, ngay trưa hôm ấy, thi thể ba tôi nổi lên từ đáy long đàm. Nhưng khuôn mặt ông trắng bệch, thân thể phù nề, khắp người xuất hiện những đốm tử thi, nhìn không khác gì một xác chết. Vài ngày sau, ông nội bỗng nhiên tuyên bố sẽ tìm vợ cho ba tôi. Ông nói rằng cô dâu lần này không giống người thường, vì nhà mẹ đẻ của cô ấy ở ngay dưới long đàm. Ông còn bảo, ngày mùng 8 tháng này là ngày lành tháng tốt, đến lúc đó ông sẽ mang lễ vật xuống long đàm để định hôn cho ba tôi. Thời gian trôi qua thật nhanh, đến nửa đêm ngày mùng 8 âm lịch, ông nội dẫn ba tôi đi. Hai cha con mỗi người vác một đòn gánh, trên đòn gánh là hai chiếc thùng chứa đầy lễ vật. Ba tôi không rõ trong thùng có gì, chỉ cảm giác mấy thứ ấy cứ nhúc nhích liên tục. Ông nội bảo, Lai Thuận, con mang hai thùng nhỏ lại đây, để cạnh thùng lớn của ba. Lát nữa, khi ba bắt đầu đọc thư đính hôn, con hãy lấy cuộn len trong thùng nhỏ ra, một đầu buộc vào thùng gỗ, đầu còn lại giữ trong tay, rồi đi thẳng về nhà. Nhớ kỹ, giữa đường tuyệt đối không được ngoái đầu nhìn lại. Nếu không, con sẽ thấy những thứ cực kỳ đáng sợ. Nghe rõ chưa? Đi đi, ông nội buộc sợi len vào thùng, rồi dặn dò xong. Khi ba tôi ôm cuộn len lớn như quả bóng rổ và bắt đầu đi về nhà, ông lấy ra một tờ thư đính hôn được viết trên giấy đỏ, sau đó nhỏ giọng đọc lên. Bức thư đính hôn được viết hoàn toàn bằng cổ văn, ba tôi không hiểu nổi một câu. Ông chỉ biết ôm cuộn len và cứ thế bước về phía trước. Trên đường đi, ông luôn cảm giác như có ai đó thổi vào gáy mình, thậm chí còn nghe thấy tiếng phụ nữ cười khúc khích và tiếng trẻ con khóc vang lên trong đêm tối. Dù sợ hãi đến mức nào, ba tôi vẫn cắn răng ôm chặt cuộn len, tuyệt đối không ngoái đầu nhìn lại. Có vài lần, ông còn cảm thấy bàn tay ai đó gần như chạm vào vai mình, nhưng ông vẫn không dám quay đầu. Cứ như thế, ông bước đi trong nỗi sợ hãi đến tận nhà. Thật kỳ lạ, khi về đến nhà, cuộn len trong tay ông vừa vặn hết. Ông hốt hoảng gọi lớn, ba ơi, ba về lúc nào? Con, cứ sợ quá. Vừa về đến nhà, điều đầu tiên ba tôi làm là đóng chặt cửa, cởi giày thật nhanh, rồi leo thẳng lên giường, trùm kín chăn, không dám nhìn ra ngoài. Không biết bao lâu sau, một cơn gió lạnh thổi qua, cửa phòng kêu kéo kẹt rồi mở ra. Tiếp theo, ba tôi liền nghe thấy tiếng sột soạt, giống như ai đó đang bước đi, nhưng âm thanh rất nhỏ, không hề giống bước chân của ông nội. Không chỉ vậy, trong không khí còn thoang thoảng một mùi hương rất đặc biệt. Ba tôi biết chắc người đến không phải ông nội, nên nỗi sợ càng dâng lên, ông nằm co ro trong chăn, run rẩy không dám nhúc nhích. Mãi đến khi nghe thấy tiếng cửa đóng, ông mới dám thò đầu ra ngoài. Lúc này, trong phòng vắng lặng đến rợn người, ánh trăng tròn chiếu qua kẽ ngói, sáng rực trước giường. Ngay trước giường là một chiếc bàn tròn nhỏ, trên đó đặt một hộp kẹo cưới màu đỏ và một chiếc hộp gỗ đàn hương tinh xảo. Khi đó ba tôi sợ đến mức không dám mở chiếc hộp ra. Mãi đến khi ông nội về, bảo rằng trong hộp là tín vật đính ước mà cô dâu gửi tặng, ông mới run rẩy mở hộp trong sự hồi hộp. Khi nắp hộp mở ra, thì có một luồng ánh sáng xanh mờ ảo tỏa ra. Trong hộp là một miếng ngọc bội tinh xảo. Ông nội nâng miếng ngọc bội rồi đeo lên cổ ba tôi. Con nghe ba nói. Dạ, ba, con đây. Ba tôi lập tức quỳ xuống trước mặt ông nội. Nghe đây, từ giờ con không được rời khỏi nhà, chỉ được ở nhà. Con không được ăn cơm, chỉ được uống nước. Khi đói, hãy nhìn vào ngọc bội và nói, vợ ơi, anh muốn ăn cá. Tối đến, tự nhiên sẽ có người mang cá đến. Cá phải ăn sống, không được nấu hay nướng. Nhớ chưa, chỉ cần con làm theo lời ba, con sẽ được sống. Nếu con làm trái lời, lập tức biến thành một xác chết. Khi đó, bụng con sẽ nổ tung, ruột gan tràn hết ra ngoài. Ba tôi sợ hãi hỏi, ba ơi, nếu con nghe lời thì sao? Ông nội đáp, nếu con nghe lời, đến năm con tròn 20 tuổi, cô gái ấy sẽ xuất hiện bên cạnh con. Khi đó, hai đứa sẽ chính thức bái đường thành vợ chồng. Nhưng, vợ rốt cuộc trông như thế nào? Có phải rất đáng sợ không? Ông nội bước vào phòng sách, lấy ra một bức tranh, rồi mở ra trước mặt ba tôi. Ông nhìn kỹ và thấy trong tranh là một cô gái tuyệt sắc, mặc trang phục cổ xưa, với đôi mắt sáng rực, nụ cười rạng rỡ, mái tóc dài chấm eo, và trên cổ cũng đeo một miếng ngọc bội giống hệt của ông. Thấy chưa, đây chính là dáng vẻ của vợ con. Thế nào, con có muốn cưới cô ấy không? Ba tôi gật đầu lia lịa. Tốt, vậy hãy treo tranh cô ấy trong nhà, mỗi ngày đều phải thắp hương và chăm sóc chu đáo. Từ đó trở đi, ba tôi không bao giờ bước chân ra khỏi cổng nhà nữa. Ngày ngày ông quỳ trước bức tranh, đắm đuối ngắm nhìn cô gái trong tranh. Thời gian thấm thoát trôi qua, ba tôi đã bước sang tuổi 18. Trong suốt hơn 10 năm ấy, danh tiếng của ông nội ngày càng lớn. Có một lần, nhà họ Thẩm gia tộc giàu nhất ở Tây Nam mời ông đến xem phong thủy. Chẳng rõ nhà họ gặp vấn đề gì, nhưng sau lần đó, họ trả ông nội số tiền lớn, biến gia đình tôi trở thành triệu phú đầu tiên trong làng. Đó cũng là lần cuối cùng ông nội đi xem phong thủy cho người khác. Lai Thuận, con còn nhớ 13 năm trước, khi ba dẫn con xuống Long Đàm để đính hôn không?
Tháng này, ngày mùng 8, sẽ là ngày đại hôn của con. Lai Thuận, con nghe đây, cuộc hôn nhân của con với cô gái nhà họ Thẩm vừa là duyên, vừa là kiếp nạn. Nếu ba không tính sai, năm nay nhà ta sẽ gặp một đại họa. Quẻ bén nói rằng, sinh là tử, tử là sinh. Vui cực sinh buồn, buồn cực sinh vui. Bất kể chuyện gì xảy ra, ba mong con đừng oán hận ba. Ba tôi như hiểu ra điều gì đó, lập tức quỳ xuống trước mặt ông nội và nói, ba ơi, con hiểu rồi. Nếu không nhờ ba, con đã chết từ 13 năm trước. Con sẽ nghe theo tất cả lời ba dặn. Tốt, con hiểu vậy là được rồi. Từ bây giờ, hãy nhớ kỹ lời ba, vợ con mang họ Thẩm, nhà mẹ đẻ cô ấy là một gia đình danh giá ở Tây Nam. Còn chuyện đính hôn ở Long Đàm, từ giờ con hãy quên hoàn toàn. À, tối nay, người nhà vợ con sẽ đến gặp con. Con mau thay bộ quần áo sạch sẽ đi. Nói rồi, ông nội đứng dậy, tháo bức tranh thờ khỏi cửa, mở rộng cửa chính, sau đó đặt một chiếc bàn cúng ở giữa sân. Ông dặn ba tôi ra vườn hái vài quả lê tươi để đặt lên bàn. Sau đó, ông còn lấy ra rất nhiều tiền giấy, rải đều khắp sân. Chớp mắt đã đến nửa đêm. Lai Thuận, đi thắp 4 nén hương này đi. Ba ơi, sao lại là 4 nén? Thường ngày chỉ thắp 3 nén thôi mà. Ba tôi ngơ ngác hỏi. Ông nội gõ cây gậy xuống chân ba tôi một cái và quát, con hỏi lắm thế. Ba bảo thắp thì cứ thắp đi. Vâng ạ. Vừa thắp xong, ông nội liền hướng ra cửa và lớn tiếng gọi, giờ lành đã đến, kính mời bà thông gia vào. Từ ngoài sân, bỗng vang lên một giọng cười khanh khách của một bà lão, ha ha ha. Đã lâu không gặp, Long Trường Minh, ông vẫn chu đáo như xưa. Ông nội cung kính đứng một bên, cúi đầu đáp, đó là bổn phận của tôi. Ngay sau đó, khi tiếng nói vừa dứt, thì một cơn gió lạnh thổi mạnh, cánh cửa sân bất ngờ mở toang. Ba tôi ngước lên nhìn và thấy một bà lão khoác áo choàng đen dài, mang mặt nạ quỷ, từ từ bước vào. Toàn thân bà ta còn tỏa ra một làn khói đen mờ ảo. Lai Thuận, còn không mau lại đây. Ông nội liếc nhìn ba tôi. Ba tôi lập tức tiến lên, quỳ trước mặt bà lão, chắp tay nói, vãn bối, Long Lai Thuận, xin chào. Đây chính là chàng rể mà gia đình ta chọn sao? Bà lão đưa bàn tay gầy guộc, dùng móng tay dài nhọn nâng cằm ba tôi lên. Ngay lập tức, một luồng khí lạnh thấu xương phả thẳng vào người ông. Ba tôi sợ đến nỗi không dám nhúc nhích, thậm chí không dám nhìn thẳng vào chiếc mặt nạ quỷ của bà lão. Đừng sợ, để bà xem kỹ nào. Nói rồi bà lão quan sát một lúc, rồi nói, Long Trường Minh ơi Long Trường Minh, ông cả đời tu đạo mà lại sinh ra một đứa con như thế này, đúng là ý trời trêu ngươi. Nếu tôi đoán không nhầm, vợ cậu ta cũng chẳng phải người thường đâu nhỉ. Trời sinh đạo thể, lại là đoản mệnh, thảo nào nhà ta chọn nó làm rể. Ông nội đổ mồ hôi hột, vẫn cung kính đáp, thưa bà, có điều gì không hài lòng sao? Bà lão phất tay một cái, bước thẳng về phía nhà chính của chúng tôi. Ông nội và ba tôi vội vàng đi theo bà vào trong. Bà lão mở lời, đây là danh sách sính lễ mà nhà gái yêu cầu. Nếu Long Trường Minh ông có thể chuẩn bị đủ, vào nửa đêm ngày mùng 8, nhà ta sẽ tự mang người đến. À, về phía nhà họ Thẩm, lão thân đã phái người đến rồi. Các người cứ đến Long Đàm mà đón dâu là được. Ông nội nhận lấy danh sách sính lễ, nhìn qua một lượt thì mồ hôi lạnh túa ra, tay ông run rẩy không ngừng. Bà lão liếc nhìn và hỏi, có vấn đề gì sao? Ông nội đặt tờ danh sách xuống, mặt mày tái nhợt, bỗng nhiên ngửa mặt lên trời cười lớn, không ngờ cả đời Long Trường Minh ta, tích đức hành thiện, cuối cùng lại phải bước vào con đường này. Chẳng lẽ đây là số phận sao? Ông nội tiếp tục, sính lễ các người yêu cầu, lão phu sẽ đích thân chuẩn bị. Nhưng ta hy vọng các người sau này đừng làm khó con trai ta. Bà lão cầm lấy danh sách sính lễ, chỉ trong chớp mắt, tờ giấy biến thành một đống tro tàn. Bà lão hừ một tiếng, làm khó thì không đến mức. Có con rể ở đây, nhà ta cũng không có ý gì khác. Nhưng con rể có chấp nhận con trai ông hay không, điều đó không phải do lão gia nhà ta quyết định. Các người, bà lão cắt ngang, các người thì làm sao? 13 năm trước, khi con trai ông rơi xuống Long Đàm, đáng lẽ ông không nên để nó sống sót. Một khi đã chọn con đường này, thì ông phải nghĩ đến hậu quả. Nói đến đây, bà lão vươn tay gỡ miếng ngọc bội trên cổ ba tôi, cầm lên nghịch ngợm. Đột nhiên, từ miếng ngọc bội phát ra một luồng ánh sáng vàng rực, khiến bà lão như bị sét đánh, vội vàng ném miếng ngọc ra xa. Bà ôm lấy mặt nạ quỷ của mình, toàn thân bị bao phủ bởi một làn khói đen dày đặc. Ông nội nhanh chóng nhặt miếng ngọc bội lên, lẩm bẩm vài câu chú ngữ. Ánh sáng vàng trên ngọc bội dần biến mất, và làn khói đen quanh người bà lão cũng tan đi. Bà đứng đó với vẻ mặt đầy giận dữ. Bà lão nói, không ngờ nó lại bảo vệ chủ nhân ngay lúc này. Thôi được rồi, xem ra mạng của thằng nhóc này chưa tận. Nếu con rể đồng ý tha mạng cho nó, nhà ta cũng chẳng có ý kiến gì thêm. Hiển nhiên bà lão bị dọa không ít, cũng không muốn nán lại thêm. Bà thở dài, thôi được, lão thân đã xem qua. Thằng bé này ngoài hơi thật thà, khờ khạo, thì những điểm khác cũng không tệ. Long Trường Minh, ông mau đi chuẩn bị sính lễ, còn dân làng, hôm đó ta sẽ lo liệu để họ yên phận ở nhà. Đợi đến khi bà lão rời đi, ông nội mới lấy khăn tay ra, lau mồ hôi lạnh trên trán. Ba tôi băn khoăn hỏi, ba, bà lão đó là ai? Thật sự là người nhà vợ con sao? Người sao? Con có biết câu thần ba quỷ bốn là gì không? Nói xong, ông nội bước ra sân, dọn dẹp bàn cúng và dẫm mạnh lên 4 nén hương chưa cháy hết. Bốn nén hương? Bà ta là, ba tôi định nói nhưng lại nuốt lời, nhưng chẳng phải nhà vợ con sống ở Long Đàm sao? Sao bà ta lại là ma? Hay là thủy quỷ? Ông nội đáp, Lai Thuận, có vẻ ba phải đi một chuyến đến nhà ngoại con. Trong mấy ngày tới, con cứ ngoan ngoãn ở nhà, ta sẽ để vài người canh cửa ở đây bảo vệ con.
Dù bên ngoài có xảy ra chuyện gì, con chỉ cần ở trong nhà, đừng bước ra ngoài. 7 ngày, chỉ 7 ngày thôi. Ông nội thở dài, tiện tay lấy ra một tờ giấy, xé thành vài hình nhân nhỏ rồi ném xuống đất. Những hình nhân vừa chạm đất đã lập tức sống dậy, nhảy nhót đi thẳng ra ngoài sân. Cảnh tượng ấy khiến ba tôi tròn mắt kinh ngạc. Từ nhỏ ông đã biết ông nội rất giỏi pháp thuật, nhưng tất cả đều chỉ nghe qua lời kể của những người khách. Đây là lần đầu tiên ông tận mắt chứng kiến ông nội thi triển pháp thuật. Thời gian lặng lẽ trôi qua, chớp mắt đã đến ngày mùng 8. Ba tôi thức dậy từ rất sớm, dâng lên mâm cơm cúng cuối cùng, rồi cuộn bức tranh lại. Một lát sau, ông nội cưỡi ngựa trở về, tiện tay đưa cho ba tôi mấy câu đối trắng, lạnh lùng bảo, dán những câu đối này lên. Tối nay chúng ta sẽ đi đón vợ con. Ba ơi, ba có nhầm không vậy? Ba tôi mở ra xem thì phát hiện đó toàn là câu đối dùng cho đám tang. Không nhầm đâu, sinh là tử, tử là sinh, đại hạn của ta đã đến. Thay vì để mọi thứ rối tung lên, thì để hỷ sự và tang sự tổ chức cùng một ngày cũng được. Lai thuận, sống chết có số, phú quý do trời. Con đừng buồn. Sau đó ông nội bắt đầu dặn dò nhiều việc, bảo ba tôi ghi chép lại. Ba tôi vừa viết vừa rơi nước mắt, từng giọt nước mắt thấm đẫm tờ giấy. Dù có nhiều điều ba tôi không hiểu, có lẽ vì ông vốn chậm chạp, nhưng ông mơ hồ cảm nhận rằng tất cả những chuyện này đều liên quan đến mình. Ba ơi, con nói đi, con nghe đây. Sau khi hôn lễ của con kết thúc vào nửa đêm nay, cũng là lúc ba đến hạn. Khi ba chết, con không được khóc. Đến lúc đó, sẽ có người mang quan tài đến. Quan tài sẽ có 3 cỗ và 8 người khiêng quan tài. Những người này sẽ ở trong nhà chúng ta cho đến khi thi thể ba bắt đầu cứng lại, khi đó họ mới tiến hành nhập liệm. Trong khoảng thời gian này, sẽ có rất nhiều người lạ mặt đến nhà ta. Có người là bạn của ba khi còn sống, có người là kẻ thù, và có những người thậm chí có thể đe dọa đến tính mạng của con và vợ con. Nói đến đây, ánh mắt của ông nội dần u tối, nhưng ẩn chứa một tia sát khí. Nhưng không sao, ba đã bày trận ngũ lôi thiên cương trong căn nhà này. Ngoại trừ 8 người khiêng quan tài, không ai có thể đến gần quan tài, càng không thể thiêu hủy thi thể của ba. Sau khi ba chết, con có thể ăn uống bình thường, không cần ăn cá sống nữa. Sự an toàn và sinh hoạt của vợ chồng con sẽ do người nhà bên ngoại của con lo liệu. Đó là thỏa thuận giữa ba và họ. Ba tôi không hiểu, bèn hỏi, người nhà bên ngoại? Con chưa từng gặp họ, con chưa gặp là chuyện bình thường, vì thời cơ chưa tới. Thêm nữa, vì chuyện của mẹ con trước đây, nên họ có hiểm khích với ba. Nhưng giờ đã khác, dù sao con cũng là huyết mạch của họ, hơn nữa con sắp cưới vợ, sinh con. Ông nội cười bất đắc dĩ, uống cạn một bát rượu lớn rồi nói tiếp, thời gian thấm thoát thoi đưa, mẹ con đã mất 20 năm. Những gì và cậu của con cũng nên xuất hiện rồi, nghe cho kỹ, họ có người họ Liễu, gọi là Liễu Đại. Con gọi ông ấy là cậu, có một người họ Bạch, con cứ gọi bà ấy là bà. 2 cô gái trẻ cùng thế hệ với con, một người tên Hồ Thúy Thúy, một người tên Hoàng Điệp Y, con gọi họ là chị. Cuối cùng, một người họ Hôi, là thầy giáo, con gọi ông ấy là thầy Hôi là được. Sau này 5 người này sẽ thay phiên nhau chăm sóc con. Có họ ở đây, không cần lo sợ bất kỳ yêu ma quỷ quái nào. Chỉ cần con gọi một tiếng, họ sẽ giúp con đuổi hết ra ngoài. Còn về chuyện vợ con, thực ra, vợ con không chỉ có một người, mà là 2 người. Cái gì? Ba tôi giật mình đứng bật dậy. Ông nội chậm rãi nói, nhìn con kia, đàn ông tam thê tứ thiếp hầu hạ, chẳng phải là chuyện bình thường sao? Nhưng, nếu chuyện này bị lộ, người ta báo lên quan huyện, chẳng phải con sẽ bị ngồi tù sao? Ba biết, vì thế chuyện này chỉ cần trời biết, đất biết, con biết, và ba biết là đủ. 2 cô gái này rất đặc biệt, một người sống trong miếng ngọc bội, con chỉ cần đeo nó trên cổ suốt đời. Cô ấy mang họ Long, còn người kia họ Thẩm, là một mỹ nhân đang ngủ. Nghe nói cô ấy đã ngủ suốt 3 năm, việc con cần làm là mỗi ngày chăm sóc cô ấy, giúp cô ấy thay quần áo, tắm rửa, và mỗi tháng phải ân ái với cô ấy 7 lần. Nói đến đây, ông nội lấy ra một quyển lịch, đưa cho ba tôi. Ba tôi mở ra và thấy những ngày trên lịch đã được ông nội đánh dấu bằng mực đỏ. Đúng là đồ ngốc, mẹ con thông minh thế, không ngờ lại sinh ra đứa con ngu ngốc như con. Đến cả việc này cũng phải để ba chỉ bảo, trên đời này không có đứa con nào đần hơn con. Nói đến đây, ông nội có chút ngượng ngùng, nhưng ánh mắt lại trở nên dịu dàng. Ông nhìn ba tôi đầy yêu thương, được rồi, con cứ làm theo những gì được ghi chú. Không lâu sau, con sẽ giúp cô Thẩm có thai. Nhưng ba ơi, nếu cô Thẩm vẫn còn hôn mê bất tỉnh, con làm thế chẳng phải lợi dụng cô ấy sao? Thằng ngốc này, ông nội nghĩ một lúc rồi nói, cô ấy có thể chất đặc biệt, cần hấp thụ dương khí từ con. Chỉ khi có thai, cô ấy mới có thể tỉnh lại. Nếu không, chưa đầy nửa năm, cô ấy chắc chắn sẽ chết. Giờ con đã hiểu vì sao nhà họ Thẩm giàu có như vậy mà lại gả con gái cho một thằng ngốc như con chưa? Nhà họ Thẩm cũng bất đắc dĩ thôi. Sau khi dặn dò xong, ông nội đi tắm, thay bộ đồ khâm liệm. Khi ông chuẩn bị nằm lên giường, thì ba tôi bất ngờ chạy từ ngoài vào, quỳ xuống bên giường ông mà òa khóc nức nở. Đây là lần đầu tiên trong đời ông nội thấy con trai mình khóc đau đớn như vậy. Trong mắt ông, ba tôi luôn là một người ngu ngơ, khờ khạo. Khi ba tôi mới 2 tuổi, một con ruồi bay đến đậu trên mặt, ông cũng không biết cách đuổi đi. Lớn lên, ông luôn làm theo mọi sắp đặt của ông nội, khuôn mặt thường không biểu cảm. Nhưng giờ đây, tất cả cảm xúc trong đời ông dường như bộc phát hết vào khoảnh khắc này. Ba ơi, tại sao vậy? Tại sao người khác sống đến 70 tuổi, còn ba thì... Ba còn chưa đến 50. Ba ơi, có phải con đã hại ba không? Con, cứ xin lỗi. Thấy ba tôi vẫn khóc như một đứa trẻ, ông nội đành giải thích tiếp, Thuận à,
con đã từng nghe về ngũ bại tam khuyết chưa? Ngũ bại tam khuyết là điều mà người tu đạo không thể thoát khỏi. Đó là góa vợ, đơn côi, mồ côi, không nơi nương tựa, tàn phế và thiếu phúc, lộc, thọ. Trong đó, chữ thọ chính là tuổi thọ. Bây giờ con đã hiểu tại sao ba không muốn con theo đạo rồi chứ? Vạn vật trên đời, có lợi ắt có hại, không có gì là hoàn hảo cả. Nghe ông nội nói vậy, ba tôi cảm thấy tội lỗi trong lòng vơi bớt phần nào, tiếng khóc cũng nhỏ dần. Đúng rồi, thế mới phải. Tối nay là đêm động phòng hoa trúc, nếu để người nhà vợ con nhìn thấy bộ dạng sưng mắt, thâm quầng của con thì còn ra thể thống gì? Dù rất không nỡ, nhưng đây là điều không thể thay đổi. Thuận ạ, ba đi rồi. Tối nay sẽ có một người họ Bạch đến, đó là con trai của bà Bạch. Con có thể gọi ông ấy là cậu, ông ấy sẽ làm chủ hôn cho con và vợ con. Nói xong, ông lặng lẽ nằm xuống giường, đắp chăn đến ngực, rồi nhắm mắt lại. Theo lời ông nội dặn, ba tôi đặt di vật của bà nội bên cạnh ông, rồi thắp đèn thất tinh dưới gầm giường. Từ sáng đến chiều, ba tôi phải thêm dầu 2 lần. Đến chiều tối, trong sân bỗng xuất hiện 2 con hạc trắng. Chúng đi lại trong sân như đang tìm kiếm thức ăn. Ba tôi không dám làm kinh động, chỉ ngồi trong nhà, mắt nhìn theo chúng đi từng bước vào nhà chính, rồi vòng qua một lượt trong gian nhà, cuối cùng tiến thẳng đến giường của ông nội. Sau đó ba tôi kinh rất ngạc trứng khi kiến một cảnh tượng khó tin. 2 con hạc trắng quỳ gối trước giường ông nội, cúi đầu 3 lần, rồi mới quay người bước đi. Ngay khi chúng bay khỏi sân, ba tôi nghe thấy một tiếng rắc vang lên. Âm thanh ấy giống như tiếng xà nhà gãy đôi. Ba tôi quay lại nhìn thì thấy ngọn lửa trên 7 chiếc đèn dầu đã chuyển sang màu xanh lục, bập bùng như sắp tắt. Ông vội vàng cầm bình dầu định thêm dầu vào. Tuy nhiên, vừa đến bên giường thì bình dầu trong tay ba tôi bất ngờ rơi xuống đất. Ba ơi, ba tôi run rẩy, từ từ tiến lại gần giường của ông nội. Lúc này, sắc mặt ông nội tái nhợt, râu trên mặt như còn đọng hơi sương. Ba tôi đưa tay sờ thử, thấy hơi thở yếu ớt như sắp tắt. Ba ơi, ba tôi quỳ sụp xuống tại chỗ. Ngay lúc này, ông nhận ra bên cạnh mình xuất hiện một người đàn ông phong thái oai vệ. Người đàn ông trông khoảng 30 tuổi, để một hàng ria nhỏ, mặc bộ đồ đen kiểu Trung Sơn, khoác thêm một chiếc áo choàng trắng, đôi giày da sáng bóng. Đừng khóc, ba cậu vẫn chưa chết, người đàn ông nói với gương mặt không chút biểu cảm. Ba tôi dụi mắt, hỏi, anh là ai? Anh, người đàn ông hừ lạnh, ba cậu chưa từng nói tôi họ Bạch sao? Họ Bạch, hóa ra là cậu. Ba tôi lập tức đứng dậy, cúi người chào. Người họ Bạch vẫn giữ vẻ mặt lạnh lùng, quay lưng bước ra ngoài. Đừng gọi tôi là cậu, tôi không nhận đứa cháu như cậu. Sau này cứ gọi tôi là Bạch thiếu gia. Bạch thiếu gia. Ba tôi vội xách ấm trà chạy ra sân, đặt chén trà sạch lên cối đá, rót trà cho Bạch thiếu gia. Bạch thiếu gia, ba tôi thật sự chưa chết sao? Ba tôi run rẩy hỏi. Chỉ khi con của cậu được sinh ra, ước nguyện của ông ấy mới được hoàn thành. Đến lúc đó, ông ấy mới rời đi. Con của tôi, đúng vậy, thằng nhóc, tối nay động phòng, cậu phải cố gắng một chút. Có gì không hiểu thì cứ hỏi tôi. Nói đến đây, Bạch thiếu gia cầm chén trà, uống một ngụm, rồi tự mình cười nhạt, cậu đúng là may mắn. Một người vốn dĩ đã chết lại có thể sống lại thì thôi đi, thế mà còn lấy được 2 vợ. Thằng nhóc, cậu có biết tại sao lại như vậy không? Bạch thiếu gia quay sang nhìn ba tôi suy nghĩ rồi đáp, vì ba tôi biết pháp thuật. Bạch thiếu gia tỏ vẻ khó chịu, sai, ba cậu biết pháp thuật, điều đó không sai, nhưng chuyện cậu sống lại, một mình ông ấy không thể làm được. Chuyện này, cậu phải cảm ơn mẹ cậu. Bạch thiếu gia nhìn xung quanh, thấy không có ai khác, mới nói tiếp, mẹ cậu là người trong Ngũ đại gia. Ngũ đại gia, đúng vậy, cậu đã nghe về Hồ, Hoàng, Bạch, Liễu, Hôi chưa? Mẹ cậu chính là viên ngọc quý của Ngũ đại gia chúng tôi. Dù bà ấy là người của nhà họ Hồ, nhưng cả 4 gia tộc còn lại đều rất quý mến bà, coi bà như con gái ruột. Tiếc rằng, một người phụ nữ tuyệt vời như vậy lại bị ba cậu một người biết chút pháp thuật lừa mất. Đúng là tạo hóa trêu ngươi. Lúc này ba tôi nhìn chằm chằm vào Bạch thiếu gia, càng nhìn càng thấy quen. Đặc biệt là hàng ria của ông ấy, Hồ, Hoàng, Bạch, Liễu, Hôi, chẳng phải là Ngũ đại tiên sao? Ông nói mẹ tôi là Hồ tiên. Đồ ngốc. Bạch thiếu gia nhìn ba tôi, rồi không kiềm được mà lắc đầu thất vọng. Ngay cả ba tôi cũng cảm thấy khó tin, một người vừa ngốc nghếch, vừa không biết chút pháp thuật nào, làm sao có thể là con của Hồ tiên? Thật chẳng giống chút nào. Đừng đứng ngẩn người ra đó nữa, lúc này còn thời gian, cậu đi tìm một cái nồi đất đi. Chúng ta nấu gì đó ăn. Nói rồi, Bạch thiếu gia lấy ra một chiếc túi gấm sáng lấp lánh, cầm trong tay và lắc nhẹ. Từ chiếc túi gấm nhỏ, bất ngờ rơi ra một đống đồ, tiếng kêu lách cách như làm ảo thuật. Đây là linh chi ngàn năm. Thằng nhóc, cậu ngửi thử xem có thơm không? Còn đây là nhân sâm, nếu không phải ngàn năm thì cũng phải 500 năm. Cậu thật may mắn, năm xưa, khi tôi mừng sinh nhật, bà Bạch còn không nỡ cho tôi ăn. Vậy mà bây giờ lại mang cho thằng ngốc nhà cậu, đúng là phí của rời. Còn cái gạc hươu này nữa, cũng không tệ. Còn cả gân hươu này, lớn thế này chắc chỉ hươu ngọc mới có được. Trời ơi, bà nội à, bà đúng là thiên vị. Cái chân gấu béo ú này thật tuyệt. Nhìn đống bảo vật ngày càng nhiều, Bạch thiếu gia tức tối đến mức chạy quanh sân 3 vòng. Thằng nhóc, mau đi nấu đi, cậu ăn thịt, tôi uống canh, không thể để cậu được lợi thế này. Ba tôi ngơ ngác không hiểu, sao Bạch thiếu gia lại bắt mình ăn nhiều đồ bổ như thế. Bạch thiếu gia tức tối đáp, vì tối nay cậu phải động phòng, mà tôi nghe ngóng được về thân thế của vợ cậu rồi. Nghe nói cô ấy rất ghê gớm, nếu không bồi bổ cho cậu thì tôi sợ cậu sẽ bị cô ấy vắt kiệt sức mất. Hơn nữa, thái độ của Ngũ đại gia bây giờ đã rất rõ ràng.
Dù gì thì cậu cũng là phế nhân, chúng tôi chẳng trông mong gì ở cậu. Vì vậy, vì có thể hy vọng vào thế hệ sau mà thôi. Thế hệ sau? Đúng vậy, cậu có biết, khi cậu vừa chào đời, Ngũ đại gia chúng tôi đã tụ họp và nhờ nhà họ Hôi chuyên bói toán tính một quẻ cho cậu không? Kết quả là quẻ đó vô cùng xấu. Đường Đường là con trai của Hồ Tiên, lại là một kẻ vô dụng, mang thiên đạo thể nhưng không có linh căn. Không tu đạo được thì thôi, còn là một người chết sống lại. Kết quả này khiến nhà họ Hồ tức giận đến phát điên, thể cắt đứt quan hệ với ba cậu. Nhưng đúng 7 ngày trước, ba cậu đến Ngũ đại gia và yêu cầu nhà họ Hôi tính thêm một quẻ. Kết quả khiến tất cả chúng tôi sửng sốt. Quẻ bói cho thấy thằng nhóc vô dụng như cậu lại có một đứa con trai, không những sở hữu thiên đạo thể mà còn có đôi mắt thần có thể thông thiên, nhận biết quỷ thần. Vì vậy, đại gia mới chịu bảo vệ cậu, còn góp nhặt bao nhiêu dược liệu quý giá thế này, chỉ mong cậu bồi bổ cơ thể, sớm sinh con trai. Cũng để chúng tôi được mở rộng tầm mắt, con trai cậu chính là rồng trong loài người đấy, ngay cả người làm cậu như tôi cũng nóng lòng không chờ được nữa. Thằng nhóc, mau đi nấu đi. Ba tôi đã ăn cá sống nhiều năm, đến mức miệng nhạt nhẽo vô vị. Đột nhiên lại có một nồi chân gấu hầm, còn bỏ thêm bao nhiêu món sơn hào hải vị vào, thịt chưa kịp chín mà mùi thơm trong nồi đã khiến ông không kìm được. Vừa mang lên thì ba tôi đã ăn liền 3 bát lớn. Chân gấu vào bụng, thêm linh chi ngàn năm và nhân sâm 500 năm hỗ trợ, sắc mặt ông lập tức hồng hào, cả người tràn đầy sức sống, tinh thần phấn chấn hẳn lên. Thằng nhóc, tối nay trông cả vào biểu hiện của cậu. Bạch thiếu gia vỗ vai ba tôi, rót thêm một bát rượu lớn. Cậu Bạch, tôi thật sự không uống thêm được nữa. Mới uống chút thế này mà đã không chịu được, tốt nhất cậu uống thêm đi, nếu không, tôi sợ tối nay cậu bị cô ấy dọa đến mềm nhũn ra mất. Nói thật, e rằng cô ấy không phải người sống đâu. Cậu, nói gì? Không có gì, uống đi. Bạch thiếu gia nhìn rõ là người có kinh nghiệm, dưới lời ngon tiếng ngọt của ông ấy, ba tôi vô tình uống đến say mềm. Chớp mắt đã đến nửa đêm, ba tôi đang ngủ say thì bị Bạch thiếu gia gọi dậy. Vừa lơ mơ bước ra khỏi phòng, ông đã thấy có một đám phụ nữ mặc đồ trắng để tang đứng kín cả sân. Những người phụ nữ này đều che mặt bằng khăn lụa trắng, ba tôi hoàn toàn không nhìn rõ mặt họ. Kính mời tân lang lên kiệu. Bạch thiếu gia cầm một cây phất trần, giọng hô to kéo dài như thái giám trong cung đình. Còn chưa dứt lời thì một người phụ nữ liền vén rèm kiệu mời ba tôi bước lên. Nhưng khi nhìn kỹ chiếc kiệu trước mặt, ba tôi cảm thấy có gì đó rất kỳ lạ. Lúc này nhìn kỹ mới phát hiện màu sắc không đúng. Theo lý mà nói, kiệu cưới phải là màu đỏ, nhưng chiếc kiệu này không những đen mà còn nhẹ bẫng như được làm bằng giấy. Ơi, cái này có ngồi được không? Ba tôi lảo đảo bước tới, đưa tay sờ rèm kiệu, xác nhận đúng là làm bằng giấy. Bạch thiếu gia tức giận, thằng nhóc, bảo lên thì lên, lắm lời làm gì? Thấy Bạch thiếu gia trừng mắt giận dữ, ba tôi đành cắn răng trèo lên. Lạ một điều là khi vào trong kiệu, ông cảm thấy rất chắc chắn. Điều kỳ diệu hơn nữa là chiếc kiệu cứ lơ lửng mà bay lên. Ba tôi thò đầu ra nhìn thì thấy chiếc kiệu được 4 người phụ nữ mặc đồ trắng nâng lên và bay thẳng về phía trước. Cảnh tượng ấy khiến ông sợ đến nỗi rụt đầu vào trong, không dám nhìn thêm nữa. Cũng không biết chiếc kiệu bay bao lâu, cuối cùng cũng dừng lại bên Long Đàm. Nhưng khi bước xuống thì ba tôi phát hiện nơi này không phải ở trong làng. Ngẩng đầu lên, bốn phía đều là núi non hiểm trở, không một bóng người, thậm chí không thấy một ánh đèn. Cậu ơi, đây là đâu vậy? Ba tôi hỏi. Bạch thiếu gia bước tới, lộ vẻ khinh thường, giơ tay đánh nhẹ vào sau đầu ông. Nói bao nhiêu lần rồi, đừng gọi tôi là cậu, tôi già thế sao? Bạch thiếu gia, cũng tạm được. Bạch thiếu gia rút ra một chiếc gương, soi trái soi phải, bộ dạng đầy vẻ tự luyến. Bạch thiếu gia, chúng ta có đi nhầm đường không? Bà tôi bất an hỏi. Bạch thiếu gia thản nhiên đáp, không, dòng nước ở nơi này thông với Long Đàm trong làng cậu. Để tránh làm phiền dân làng, ba cậu bảo tôi đón dâu ở đây. Dù gì cũng giống nhau. Thật sự giống nhau sao? Ba tôi cảm thấy mọi thứ trước mắt vô cùng kỳ quái, nhưng vì không có chút bản lĩnh nào nên ông cũng chẳng dám làm gì. Cứ như vậy, dưới sự sắp xếp của Bạch thiếu gia, ba tôi đứng đợi ở Long Đàm hơn nửa giờ. Rồi từ xa, ông nhìn thấy hai hàng bóng trắng đang lơ lửng tiến lại gần. Khi đoàn người gần đến Long Đàm, trên không trung bất ngờ xuất hiện một loạt đèn lồng phát ra ánh sáng xanh lục. Trên những chiếc đèn còn viết một chữ điếu lớn. Ngay sau đó là đoàn xe ngựa, được vây quanh bởi hàng chục cô gái mặc đồ trắng. Từ xa, đã nghe thấy tiếng khóc của một đôi nam nữ. Phu nhân, xin hãy giữ gìn sức khỏe. Hôm nay là ngày vui của tiểu thư, phu nhân đừng quá đau buồn. Lão gia, phía trước chính là Long Đàm. Dừng xe, đoàn xe nhanh chóng dừng lại bên Long Đàm. Một đôi vợ chồng trung niên bước xuống xe, dưới sự dìu đỡ của hai thiếu nữ. Trong màn đêm, mặt nước Long Đàm ánh lên màu xanh biếc. Ba tôi ngây ngẩn đứng bên Long Đàm. Lúc này, Bạch thiếu gia bước tới, tay cầm một cuộn giấy. Đây chính là cậu nhóc nhà họ Long sao? Người đàn ông trung niên tiến đến bên ba tôi, đi vòng quanh ông 2 vòng. Ba tôi ngẩng đầu nhìn, thấy ông ấy mặc trang phục vô cùng lộng lẫy, dáng người hơi mập, trên người toát lên khí chất giàu sang. Lai Thuận, đây là ba mẹ vợ con. Bạch thiếu gia giới thiệu. Ba tôi lập tức quỳ xuống trước đôi vợ chồng này, con là Long Lai Thuận, bái kiến nhạc phụ nhạc mẫu. Xin nhận một lạy của con. Hai người nhìn ba tôi thật lâu, người đàn ông trung niên mới thở dài, thằng nhóc này cũng tốt, chỉ là hơi ngốc, không lanh lợi như ba nó. Cho hỏi, cậu biết chút pháp thuật nào không? Biểu diễn thử cho ta xem. Ba tôi ngượng ngùng cúi đầu, thưa nhạc phụ, con không biết chút pháp thuật nào cả. Hổ phụ không sinh khuyển tử, ba cậu là thầy phong thủy nổi tiếng Tây Nam mà cậu lại chẳng biết gì.
Bạch thiếu gia vội vàng giải vây, thằng nhóc này vốn ngu ngốc bẩm sinh. Đừng nói pháp thuật, ngay cả làng bên nó cũng chưa từng bước tới. Ba nó sợ nó đi ra bị lạc đường, nhưng nó thật sự có cách làm con gái ta sống lại chứ?